Nghệ thuật sống của con người là nét đẹp, là sự khéo léo trong suy nghĩ cũng như hành động. Người có nghệ thuật sống là người tinh tế trong việc thể hiện nét đẹp, sự khéo léo ấy ra trong cuộc sống thường ngày. Nét đẹp, sự tinh tế ấy là con người vẫn đang được đề cao và phát huy qua nhiều thời. Vạn sự trên đời đều không thoát khỏi vòng xoay nhân quả. Thiện ác hữu báo là chân lý không thể mê lầm. Vậy nên, một khi lĩnh ngộ được, người dù phụ ta nhưng nhân quả không phụ, bạn sẽ không bao giờ còn cảm thấy thương tâm tuyệt vọng nữa. Thứ nhất, thà xả ngốc một chút chứ đừng tự cho mình thông minh. Có câu, tri thức làm người ta khiêm tốn, ngu si làm người ta kiêu ngạo. Núi cao còn có núi cao hơn, người giỏi ắt có người giỏi hơn. Trong đại dương tri thức, những gì bạn biết chỉ như một giọt nước nhỏ mà thôi. Thay vì tự thỏa mãn, tự kiêu ngạo với chút vốn liếng nhỏ của mình, thì bạn phải học cách lắng nghe và tiếp thu thêm nhiều hơn nữa. Có đối mặt với những lời nhận xét, phê bình gay gắt thì cũng phải nghiêm túc mà chấp nhận. Thứ hai, thà giả nghèo chứ đừng khoe khoang giàu sang. Phải nhớ rằng, cuộc sống càng giản đơn thì càng thanh thản. Sự phô trương hay khoe khoang hào nhoáng thường kéo theo nhiều mầm mống tai họa, thu hút nhiều kẻ tiểu nhân, kẻ nham hiểm thâm độc và ganh ghét bạn nhiều hơn. Nghệ thuật sống của người thực sự thông minh là học được cách nhường nhịn và khiêm tốn. Nên nhớ rằng hoa có thơm, ong bướm ắt tự tìm đến mà không cần quảng cáo dùm beng. Thứ ba, thà bị lừa còn hơn không dám tin một lần. Có lúc bạn sẽ thất vọng vì đặt lòng tin không đúng chỗ. Dẫu thế, đừng bao giờ tỏ ra bi quan hay chán nản. Bất cứ lúc nào, bất kể điều gì có xảy ra, bạn hãy cứ trao tặng tấm lòng chân thành của mình. Trở ngại lớn nhất trong cuộc đời chính là nỗi lo sợ. Nếu bạn chỉ đắm chìm trong sợ hãi, sợ bị phản bội, sợ bị lừa dối mà không dám mở lòng, thì đồng thời bạn cũng đang đóng lại các cánh cửa cơ hội tốt đẹp phía trước. Thứ tư, thà khỏe mạnh cũng không cần đến công danh lợi lộc. Nếu bạn đặt hai thứ này lên bàn cân, chúng ta dễ dàng thấy được. Dù không có công danh lợi lộc, bạn vẫn có thể sống tốt. Nhưng nếu không có sức khỏe, bạn sẽ đánh mất tất cả, chứ không chỉ là công danh lợi lộc. Do đó, sức khỏe mới là vốn liếng quan trọng nhất mà mỗi người cần phải trân trọng và ưu tiên hàng đầu. Thứ năm, thà là người bình thường cũng đừng mua danh chuộc tiếng. Người ta có câu, thà bị ghét vì sống thật với chính mình, còn hơn giả tạo để kẻ khác coi thường. Bản chất của việc mua danh chuộc tiếng chỉ là sự dối lừa, đem lại cho bạn thị phi và mệt mỏi. Lúc trước bạn vinh quang bao nhiêu, thì sau khi sự thật bị phanh phui, bạn sẽ tủi hổ bấy nhiêu. Thứ sáu, thà rằng chịu thiệt còn hơn chiếm món lợi nhỏ. Khổng Tử từng dạy học trò, chớ muốn mau, chớ thấy lợi nhỏ. Muốn mau thì không đạt, thấy lợi nhỏ thì việc lớn không thành. Làm việc mà cầu mau chóng thì sẽ không thành công, không đạt được mục tiêu. Người ham muốn cái lợi nhỏ thì sẽ không làm thành được sự nghiệp lớn. Đôi khi bạn gặp phải chuyện mà mang lại lợi ích cho bản thân mình, dù là một ít nhưng cũng đủ làm bạn phân vân. Con người chúng ta không thể tránh khỏi sự cám dỗ, chỉ thích hưởng lợi mà không muốn chịu thiệt dù chỉ một chút. Thế nhưng phải hiểu rằng đôi khi có thiệt mới là phúc, có lợi lại thành họa. Thứ bảy, thà thua một cách vinh quang chứ đừng chỉ luôn thắng mãi. Bạn luôn cố gắng thắng mọi cuộc tranh cãi, nhưng bạn sẽ thua nhiều mối quan hệ. Đó chính là cái giá phải trả nếu bạn quá cố chấp và chiến thắng. Trong cuộc sống, thắng và thua có thể trở nên vô nghĩa với rất nhiều điều. Người thông minh luôn biết đạo trung dung, buông bỏ và nhường nhịn khi cần thiết để cân bằng mọi mối quan hệ xung quanh. 8. Thà chịu vất vả chứ đừng ham lạc thú. Ham muốn hưởng lạc trong một thời gian dài sẽ mài mòn ý chí, góc cạnh và sự đam mê của mỗi người. Bạn rất dễ đánh mất bản tính cũng như tâm linh của mình trong sự thoải mái. Thà rằng vất vả, cần cù, chịu khó chịu khổ
để tôi luyện cái trí, giữ gìn năng lực còn hơn. Đừng toan tính khôn lỏi, vì làm người không có ai ngốc cả. Không phải kẻ khác chẳng biết toan tính tệ hơn của bạn, họ chỉ không thèm nói mà thôi. Do đó, đừng tưởng ngoài đời ai cũng ngốc, chỉ có mình bạn là khôn. Thực ra, những chiêu trò khôn lỏi vặt vãnh của bạn, họ biết thừa và thầm cười trong lòng với nhau, chứ không ai chỉ ra cho bạn thấy. Đó mới là điều đáng sợ nhất. Trên đời này, cái gì hỏng thì mình sửa. Sửa một ngày không được thì sửa 10 ngày, 10 ngày chưa được thì sửa 1 năm. Quan trọng là kết quả nhận về xứng đáng với thời gian và công sức của mình bỏ ra. Hôm nay bạn chỉ thay đổi một thói quen, nhưng tương lai rất có thể sẽ gặt về một thành tựu lớn.